Hello everyone, welcome to my channel. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh của Tiến Vlog. Đây là những chậu hoa của mình trồng ở trước sân nhà đấy các bạn ạ. Nhưng mà hôm nay vì nhà có việc cho nên Tiến phải đưa vào ở trong nhà. Ở phía ngoài có 2 chậu nữa nè các bạn. Hôm nay nhà Tiến Vlog làm lại sân và cổng của mình đấy các bạn ạ. Tại vì hiện tại sân trước của nhà mình thấp hơn so với mặt đường đấy các bạn. Thành ra mỗi lần mưa thì nước bị chảy vào ở trong nhà hết, và nước chảy sang nhà hàng xóm đấy các bạn. Mình đã dự định làm lại sân và cổng của mình từ lâu rồi các bạn ạ. Nhưng mà thời tiết Nha Trang dạo này mưa rất là nhiều. Chính vì vậy mà Tiến vẫn không có thể làm được. Hôm nay thì thời tiết nắng ráo tương đối là đẹp các bạn ạ. Cho nên là anh trai của mình đã nhờ anh hàng xóm xuống để phụ cùng anh trai mình làm giúp sân và cổng cho mình đấy các bạn. Tiến Vlog thì do sức khỏe không có được tốt đấy các bạn. Nếu như các bạn thường xuyên theo dõi kênh của Tiến Vlog thì các bạn cũng biết tình hình sức khỏe của Tiến như thế nào đúng không ạ? Cho nên là Tiến Vlog chỉ ngồi xem anh trai và anh hàng xóm làm thôi các bạn ạ. Còn mọi việc do anh hàng xóm và anh trai của mình làm hết. Anh trai mình là người đang đứng mặc áo trắng đấy các bạn. Còn anh mà mặc áo giống áo bộ đội là anh Hùng, hàng xóm của nhà anh trai mình. Và hôm nay anh đã nhận lời xuống làm giúp mình một ngày đấy các bạn ạ. Bây giờ thì hai anh đang làm lại cái cổng của mình đấy các bạn. Đưa cái phần cửa cổng cho nó cao lên. Tại vì là ngày xưa cái cổng nó nằm ở phía dưới sát với mặt nền sân đấy các bạn. Mà bây giờ đường thì cao hơn ở trong sân của mình. Cho nên là anh phải xả ra rồi làm lại cổng cho mình cho nó cao lên để mình có thể đóng được đấy các bạn. Tại vì lát nữa mình sẽ nâng cái nền sân lên các bạn ạ. Các bạn cũng có thể nhìn thấy hiện tại bây giờ là nền sân của nhà mình đang thấp hơn ở ngoài đường đúng không ạ? Khỏi anh à, mất công. Có dễ móc không anh? Nó thở nó hơi khó móc thôi chứ còn nếu mà được bình thường thì thôi khỏi cần mình phải xả đó. Ông ấy khi nào cho có tiền để mà thay còng mới. Anh Hùng là thợ chính nha các bạn. Cửa cổng thì anh Hùng đang sửa, còn anh trai mình bây giờ đang lấy cốt của nền sân đấy các bạn. Để chút nữa mình nâng nền sân lên cho nó cao hơn so với ngoài đường á. Cái cửa cổng của nhà mình thì cũng tương đối là cũ rồi các bạn ạ. Ngày xưa thì lúc mà Tiến cất nhà không có tiền cho nên là Tiến mua lại cửa cũ của người ta bán đấy các bạn. Cho nên bây giờ nó hư gần hết rồi. Nhưng mà không có tiền cho nên là mình chỉ sử dụng như vậy thôi. Sau này mà có tiền thì Tiến sẽ làm lại cổng mới. Còn hiện tại bây giờ thì không có tiền các bạn ạ. Cho nên thôi cứ xài tạm như vậy đi. Anh phải cho mặt ngoài cao hơn. Cao hơn đây 28 phân lên nè. Cao hơn chứ không mất công đã mất công làm mà nước cũng vô nhà nữa cũng như không mà. Như thế này. Đó. Tiến Vlog thì được cái người to con thôi các bạn ạ. Chứ thực ra thì sức khỏe rất là yếu, chẳng làm được gì hết các bạn. Cho nên là chỉ biết ngồi và nhìn anh trai và anh Hùng làm thôi các bạn. Khi nào anh trai bảo đi mua cái gì thì mình chạy đi mua. Còn không nữa là chỉ ngồi nhìn như thế thôi, chứ đâu có giúp được gì đâu các bạn. Ngày xưa có sức khỏe thì việc gì Tiến cũng làm được hết. Nhưng mà từ ngày bệnh tới giờ thì sức khỏe nó yếu hẳn đi các bạn ạ. Thành ra những việc mà lao động chân tay thì bây giờ Tiến không có làm được. Làm một chút là ngồi thở lên thở xuống thôi các bạn ạ. Cho nên là anh trai cũng không có cho mình làm.
Anh Hùng đã hàn xong cái cửa cổng rồi các bạn ạ. Bây giờ chỉ còn lắp vào cổng nữa là xong thôi các bạn. Như vậy là cửa đã lắp đặt xong rồi các bạn ạ. Mặc dù là nó hơi bị lệch một chút, nhưng mà Tiến thì cũng chẳng cần yêu cầu kỹ càng làm gì, tại vì mình nhờ người ta mà các bạn. Cho nên thôi kệ, nó có hơi chênh lệch một chút cũng không sao, miễn là mình vẫn khóa lại bình thường là được, đúng không mọi người? Bây giờ thì anh Hùng đang băm cái nền sân cũ đấy các bạn, để khi mình cho cái hồ mới vào thì giữa lớp hồ cũ và lớp hồ mới nó liên kết được với nhau á. Với hơn nữa là chỗ này để mình lắp thêm cái đường ống thoát nước mưa từ trên mái xuống đi ra ngoài sân luôn nè các bạn. Ngày xưa thì do anh trai mình không có làm đường ống chạy thẳng ra ngoài đường mà chỉ xuống dưới sân thôi, cho nên bây giờ phải lắp cái đường ống cho nó chạy thẳng ra ngoài đường luôn các bạn ạ, để khi trời mưa thì cái sân của mình không bị ướt đấy các bạn. Anh trai mình đang nối đường ống thoát nước mưa chạy từ trên mái xuống dưới sân của mình nè các bạn. Đường ống thoát nước mưa này ngày xưa cũng do anh trai mình làm đấy các bạn ạ. Anh trai mình thì được một cái là dù là bộ đội nhưng mà việc gì cũng biết làm các bạn ạ. Giỏi hơn mình rất là nhiều. Mình thì những cái việc như thế này thì mình chịu thua các bạn ạ. Bây giờ thì người ta mới chở cát và xi măng tới này các bạn. Anh trai mình kêu từ lúc sáng sớm nhưng mà người ta quên, cho nên bây giờ anh mình lại phải đi gọi ở chỗ khác đấy các bạn ạ. Đang bảo là làm xong cổng rồi mà chưa có xi măng và cát thì lấy gì mà làm đây. Hên quá là người ta đã trở lại rồi các bạn ạ, chứ không là tốn thời gian ngồi chờ đợi mệt mỏi lắm. Bây giờ thì hai anh đang trộn hồ này các bạn. Hồ chỉ có xi măng và cát thôi nha các bạn. Tại vì mình láng nền sân cho nên là mình chỉ dùng xi măng và cát thôi. Vì làm sân nhỏ đấy các bạn, cho nên là phải trộn bằng tay các bạn ạ, chứ không có máy. Làm công việc này rất là vất vả các bạn ạ. Bởi vì hồi trước Tiến cũng từng đi làm phụ hồ rồi, cho nên Tiến biết được trộn hồ rất là mệt nha các bạn. Mà nãy giờ Tiến thấy hai anh làm khá là cực luôn các bạn ạ. Hai anh làm nãy giờ mà mới trộn được có nửa xe thôi các bạn ạ. Còn nửa xe nữa vẫn chưa trộn nha các bạn.
Và theo dự tính thì mình còn phải kêu thêm nửa xe cát nữa các bạn ạ. Tại vì một xe cát thì không thể đủ cho cái khoảng sân của mình. Sân nhà mình thì có diện tích khoảng tầm hơn 10 mét vuông một chút đấy các bạn. Mà một xe như vậy chỉ được tầm một khối thôi. Cho nên là phải tính là một xe rưỡi cát thì mới đủ để láng cái nền sân của mình. Vì trộn hồ bằng tay cho nên là hai anh phải đào qua đào lại rất là nhiều lần để cho xi măng và cát trộn đều với nhau đấy các bạn. Chứ nếu mà trộn 1-2 lần thì sợ là xi măng và cát nó không đều. Sau khi hồ đã được trộn đều rồi thì bây giờ anh trai mình bắt đầu cho vào các vị trí để láng nền sân này các bạn. Còn anh Hùng thì vẫn tiếp tục đào cho hồ được đều hơn. Như vậy là hai anh đã trộn và rải đều được một lớp rồi các bạn ạ. Bây giờ anh Hùng lại tiếp tục trộn mẻ hồ thứ hai để tiếp tục cho vào sân của mình nhé các bạn. Mới chỉ được một góc thôi các bạn ạ. Bây giờ anh trai mình tiếp tục trộn hồ nha các bạn. Còn Tiến Vlog thì vẫn tiếp tục ngồi nhìn hai anh làm thôi các bạn. Người ta đã chở thêm một bao xi và nửa xe cát nữa lại rồi các bạn ạ. Và tổng cộng số tiền mà Tiến phải thanh toán cho tiền vật tư ngày hôm nay là hết 1 triệu đồng nha các bạn. Hai anh trộn thêm một mẻ hồ nữa thì như coi là đủ để láng nền sân của mình nha các bạn. Bây giờ thì hai anh vẫn đang trộn hồ. Anh trai mình thì đào ở bên trong, còn anh Hùng thì đang đào ở phía ngoài. Mỗi người chia ra mỗi việc để làm cho nhanh đấy các bạn. Tại vì bây giờ cũng khá là trưa rồi. Hôm trước thì anh trai nói với mình là chắc làm khoảng 2 tiếng là xong. Thế mà làm từ sáng tới giờ. Anh Hùng xuống từ lúc 7 giờ sáng đấy các bạn. Và tới bây giờ đã gần 11 giờ trưa rồi các bạn ạ. Hai anh đã phủ xong lớp hồ lên mặt sân rồi các bạn ạ. Bây giờ thì anh Hùng đang đầm một chút để cho hồ nó được chặt hơn đấy các bạn. Chứ nếu mà mình không đầm thì hồ nó không được đều và không được chặt. Cho nên là phải đầm qua một chút nha các bạn. Mặc dù là lớp hồ không dày lắm, tuy nhiên thì để cho nó
sân nó được chắc chắn hơn thì mình phải đầm nha các bạn. Ở đây thì mình chỉ sử dụng đầm tay thôi chứ không có đầm máy các bạn ạ. Tại vì làm thủ công mà, không phải chuyên nghiệp, cho nên là không có đầm máy nha các bạn. Sau khi đã đầm xong rồi thì bây giờ anh Hùng đang dùng thước để lấy cốt của mặt sân nha các bạn. Ở đây anh đang dùng 2 cái thước để lấy độ dốc của mặt sân, đảm bảo là nước sẽ thoát ra ngoài đường đấy các bạn. Anh Hùng là một người thợ rất là giỏi các bạn ạ. Anh ấy biết làm rất là nhiều việc. Tại vì ngày xưa Tiến có sống ở nhà anh trai một thời gian, và nhà anh ấy thì ở gần nhà anh trai mình, cho nên mình biết được anh ấy làm rất là nhiều việc và rất là giỏi. Anh ấy cũng rất là hiền các bạn ạ. Ai nhờ việc gì anh ấy cũng giúp. Chứ những việc mà lặt vặt như thế này á, mình đi thuê cũng rất là khó các bạn ạ. Anh Hùng đã lấy cốt gần xong rồi các bạn ạ. Chắc có lẽ là không làm xong được trong sáng nay, tại vì bây giờ đã gần 12 giờ trưa rồi. Cho nên Tiến mới nói với anh trai và anh Hùng là thôi, lấy xong cốt của mặt sân thì nghỉ trưa, về nhà ăn cơm rồi có gì chiều làm tiếp các bạn ạ. Chứ bây giờ cũng khá là trưa rồi, nếu mà làm luôn trưa thì rất là mệt. Cho nên là mình chờ anh Hùng lấy xong cái cốt mặt sân này thì để anh Hùng về nhà nghỉ ngơi ăn cơm trưa nha các bạn. Và buổi chiều thì sẽ tiếp tục làm phần còn lại. Đây là mặt sân mà anh Hùng đã lấy cốt xong rồi này các bạn. Bây giờ thì hai anh đã về nhà ăn cơm rồi, cho nên là Tiến chỉ đứng ở phía trong này quay qua một chút cho các bạn xem thôi. Chứ giờ Tiến cũng không thể đi ra ngoài được nữa các bạn ạ. Tại vì mình đi ra thì sẽ bị lún, cho nên là mình chỉ đứng ở trong nhà và quay ra ngoài thôi nha các bạn. Anh Hùng đã xuống làm rồi các bạn ạ. Tiến thì đang loay hoay ở trong nhà không để ý. Giờ đi ra thì thấy anh đã láng được một chút rồi nè các bạn. Mình chỉ sử dụng xi măng để làm hồ dầu thôi các bạn ạ, chứ không có tiền để lát gạch nha các bạn. Cũng muốn lát gạch cho nó đẹp nhưng mà không có tiền, cho nên thôi chỉ láng qua nước xi măng thôi các bạn ạ. Tiến thì cũng không có cầu kỳ cho lắm. Nói chung thì miễn có là được, cho sạch sẽ là được các bạn ạ. Chứ mình đâu có nhiều tiền để mà lát gạch đâu. Giờ lát như thế này tối đâu có đi đâu được đâu trời. Hết đi luôn. 9-10 giờ đi được. 9-10 giờ hả anh? 9-10 giờ ra khó không được chưa? Yeah. Giờ chỉ láng qua nước hồ dầu nữa là như coi xong nha các bạn. Đây là bước cuối cùng để hoàn thiện mặt sân của mình đấy các bạn ạ. Và nếu như các bạn chưa biết cách
để láng nền sân thì các bạn có thể xem video này và học hỏi nhé. Đây là mặt sân mà anh Hùng đã láng xong nước xi măng rồi này các bạn. Bây giờ thì anh Hùng đã đi về rồi và mặt sân đã được hoàn thiện như thế này nha các bạn. Giờ thì Tiến chỉ ở trong nhà thôi các bạn ạ, không đi đâu được nữa hết. Và chờ cho mặt sân khô thì mình mới đi ra ngoài được nha các bạn. Nhìn cũng đẹp đúng không các bạn? Đây là sân của nhà mình đã hoàn thiện rồi nè các bạn. Mình quay lại một chút cho các bạn xem nhé. Nhìn cũng ok đúng không mọi người? Tiến vừa mới tưới nước xong các bạn ạ. Mình bảo dưỡng cho sân nó được cứng hơn đây các bạn. Và những chậu cây mình đã mang ra ngoài rồi. Lúc không có những chậu cây thì nhìn cái sân rất là rộng các bạn ạ. Nhưng mà đưa những chậu cây ra ngoài rồi thì nhìn cái sân lại chật giống như hồi xưa. Và video ngày hôm nay của Tiến Vlog cũng xin phép được tạm dừng tại đây nha mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video cùng với Tiến Vlog. Nếu mọi người thấy video của mình hay và hữu ích thì các bạn hãy cho Tiến Vlog một like, một bình luận, một chia sẻ và một đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.